cảm ơn vì có đến bên mẹ. Này con yêu ơi, con biết không, mẹ yêu con, yêu con nhất đời. Ngắm con ngoan nằm trong đôi mắt xe tròn, ôi bé tí. Một ngày tỉnh giấc, rồi mẹ chợt nghe đáp vùng về con nói câu: mẹ ơi, chim môi bé nhỏ thốt lên bất ngờ, khiến tim mẹ vui như vỡ òa. Đây là mặt đất, đây là trời cao, đây là nơi đã sinh ra con. Bước chân bé nhỏ bước đi theo cha, dấu chân đầu tiên trên đường đời. Này con yêu ơi, con biết không, mẹ yêu con biết bao. Hãy bước đi mẹ bên con, dõi theo con từng bước chân. Ngày đầu đến lớp, mẹ cùng con đi, ngập ngừng con bước sau lưng mẹ. Tiếng ve cuối hè, hót vang đón chào, ánh mặt trời soi con đến trường. Ngày ngày đến lớp, dần dần con quên, bạn bè thầy cô yêu thương con. Bé con của mẹ vẫn luôn chơi ngoan, khiến cho mẹ vui mãi trong lòng. Này con yêu ơi, con biết không, mẹ yêu con rất nhiều. Những khuya ôn bài con thức, xóm xa tìm mẹ biết bao. Chỉ còn mẹ mai sau sẽ thành công. Một ngày mẹ thấy con cười thương thớt, nụ hồng con dấu trong nắng ban. Lá thư viết vội có tên rất là, chắc là vì con thương rất nhiều. Một ngày mẹ thấy con buồn vu vơ, cành hồng vẫn ở trong gánh bạc. Lá đâu đã vàng, hoa đâu đã tàn, cớ sao nhìn con mưa thu xa. Đâu dễ quên, vẫn chẳng kia sẽ rơi ấm con. Rồi sau cơn mưa nắng sẽ trong, sẽ có một người yêu con hơn mẹ yêu. Một ngày còn lớn, một ngày còn khó, một ngày còn...
còn phải đi xa mẹ. Bước chân vững vàng, khó khăn chẳng màng, biển rộng trời cao con vẫy vùng. Một ngày chợt nắng, một ngày chợt mưa, lòng mẹ chợt nhớ con vô bờ. Nhớ xa dáng hình, nhớ sao nụ cười, nhớ bao từng giây phút buồn đời. Này con yêu ơi, con biết không, mẹ yêu con nhất đời. Ở nơi phương trời xa xôi, hãy yên tâm, mẹ vẫn vui. Con yêu được hạnh phúc mãi bình an. Bao ngày mẹ nắng, bao ngày mẹ chấm, bao ngày mẹ mong con quay về. Ấp trong đáy lòng nhớ bao tháng ngày, bé con hồn nhiên bên dáng mẹ. Mẹ chợt tỉnh giấc rồi mẹ nhìn thấy con vẫn nhỏ bé như thiên thần. Thấy con khóc òa, mắt mẹ lên đò, cảm ơn vì con đến bên mẹ. Thấy con khóc òa, mắt mẹ lên đò, vì con đến bên mẹ. Cảm ơn vì con đến bên mẹ. Dạ, cuối cùng thì cô Liễu xin gửi lời chúc đến quý phụ huynh cùng gia đình nhiều sức khỏe, luôn bình an. Và cô chúc tất cả các con lớp 12B1 và 12B4 luôn đạt được nhiều thành công trên những chặng đường tiếp theo.